Chào tất cả các bạn quay trở lại với kênh Cần Thủ. Thì đầu xuân Mậu Tuất cho phép Nhật thay lời ban quản trị câu lạc bộ câu cá Bến Tre niềm đam mê hội ngộ cùng với toàn thể anh em trên kênh Cần Thủ gửi lời chúc sức khỏe đến tất cả các anh em có chung niềm đam mê câu cá trên mọi miền đất nước ha. Thì quay trở lại với kênh hôm nay thì đầu xuân cho phép bên kênh mình xin giới thiệu cho anh em một dòng cần mới. Đó là dòng cần của thương hiệu Codline, vẫn là khóa tên người bộ khoen Fuji, để cho anh em câu hồ dịch vụ, anh em đánh hồ dịch vụ, câu ngâm hồ dịch vụ và đi lua ngoài biển. Thì dòng cần này nó có tất cả là 3 size 2m4, 2m7 và 3m. Thì bây giờ xin phép cho Nhật cho anh em xem tổng thể chi tiết của cây cần ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho các bạn xem hình ảnh chi tiết của cây cần của chúng ta. Đây là cây cần Codline White Mentor nha các bạn. Chiều dài là 2m7 ha. Lua cá tinh quai là 100 đến 120g. Thì vẫn giống như những dòng anh chị của nó, là nó vẫn đựng vào một cái chiếc bao nhung rất là đẹp. Đối với cây cần này thì bên mình cung cấp cho các bạn 3 size 2m4, 2m7 và 3m. Thì cây cần này bên mình bán với giá 2m7 bán với giá là 750.000. Size 2m7 nha các bạn. Size 3m là 780.000. Và 2m4 là 720.000. Mỗi size cách nhau 30.000 nha các bạn. Mỗi một size là nó sẽ cách nhau 30.000. Rồi, mình sẽ đi chi tiết vô cây cần. Thì nhìn sơ bên ngoài thì các bạn cũng thấy là cây cần của chúng ta là đi một màu chủ đạo là một màu gần ghi rất là đẹp nha. Một màu lính gần ghi rất đẹp. Màu này nó khác với cái màu của cây Exciter nha các bạn. Màu này sơn tĩnh điện rất là đẹp ha. Màu này rất là đẹp này. Thì cây này là dòng sau của cây Exciter Gold. Cần được làm từ carbon 2 da ha. Carbon 2 lớp. Là carbon 2 da. Thì cán thì là cán bằng vỏ gỗ được phủ keo bóng. Cán bằng vỏ gỗ được phủ keo bóng rất là đẹp. Bát máy là bát của hãng Codline. Bát này thì các bạn xài cứ yên tâm ha. Bát này nó rất là nhẹ, rất là bền. Đây, bát này rất là bền. Các bạn có thấy ha, xây rất là nhẹ nè. Nó giống như bát Fuji vậy đó. Dặn vô rất là im. Rồi. Thì lực tải của cái cần này là tải cá 12 cho đến 13 kg. Thì cái cần này nhất tỉnh. Do đọt nó 3 ly 2. Đọt nhỏ nè các bạn, đọt 3 ly 2, đọt nhỏ. Cho nên sức nhất tỉnh của nó là 4 kg. Lực nhất tỉnh của cần này là 4 kg nha các bạn. Tải cá là 12 đến 13 kg. Clua cách tinh quai là các bạn clua là 100 đến 120g. Thì cây này thích hợp cho anh em mà câu ngâm, hồ dịch vụ, câu đáy á, hoặc là đi lua biển. Cần lua biển ha. Thì cây cần này khoác trên người là bộ khoen Fuji, là gồm có 7 khoen, đầu bu nữa là 8. Khoen Fuji nha các bạn. Đầu bu nữa là 8 nha các bạn. 7 khoen đầu bu luôn là 8. Khoen Fuji. Mình sẽ cho các bạn xem chân mọc khoen Fuji ha. Đây. Chính hãng của Fuji nha các bạn. Chân khoen có chữ Fuji ha. Phôi cần thì cũng rất là dày. Đây. Đây là phôi cần. Đây là phôi khớp dưới nha các bạn. Thì mỗi một cái khoen đều có đóng chân Fuji hết. Đây cũng có chữ Fuji nha các bạn. Đây. Thì mỗi khoen đều có chữ Fuji hết. Cho các bạn nhìn rõ.
7 khoen. Luân đầu bu là 8. Đọt thì là đọt 3 ly 2, là carbon 2 da. Mình đang demo đây là cây cần dài 2,7 m nha các bạn. Mình sẽ gáp cần vô cho các bạn xem. Đây, rất là thanh mảnh, rất là đẹp. Đây, rất đẹp. Màu chủ đạo của nó là màu như thế này nha các bạn. Các bạn nhìn thấy rất là đẹp ha. Màu chủ đạo. Nó khác màu với cây Exciter nha các bạn. Dưới chân thì có tem của Costline ha. Đấy, sẽ cho các bạn thấy màu của cây cần rất là đẹp. Đây. Đọt cần này thì cho các bạn đánh cảm giác rất là phê luôn. Đánh cảm giác rất phê các bạn. Thì mình xin nhắc lại giá của cái cần này một lần nữa là bên mình cung cấp cho các bạn 3 size 2m4, 2m7 và 3m. Thì 2m4 là 720, 2m7 là 750 và 3m là 780.000. Thì bên mình ship cost toàn quốc. Các bạn mua hàng thì liên hệ số điện thoại mình đã ghim trên màn hình, hoặc là kết bạn với Facebook của mình có ghim list Facebook ở dưới phía dưới á. Thì các bạn chỉ cần cung cấp địa chỉ, mình sẽ ship hàng tận nơi cho các bạn. Các bạn nhận hàng, khui hàng, kiểm tra, rồi sau đó sẽ thanh toán cho bên nhân viên giao hàng. Mình ship code toàn quốc nha các bạn, ship code mọi miền Tổ quốc luôn. Dòng khoen Fuji thì khoen đề 3 này là dòng sứ, nó là dòng sứ 28. Kích thước dòng sứ là 28 nha các bạn. Màu rất là đẹp, màu chủ đạo rất đẹp. Cán bằng giả gỗ phủ keo bóng. Tổng thể chi tiết của cây cần nha các bạn. Thì bên mình cung cấp cho các bạn là 3 size 2m4, 2m7 và 3m. Mỗi một size thì cách nhau 30.000 nha các bạn. Thì bên mình là ship cost toàn quốc, ship tận nhà cho các bạn luôn. Các bạn chỉ cần cung cấp địa chỉ nơi ở của các bạn thì mình sẽ ship bên bưu điện, họ sẽ giao tận nhà cho các bạn. Bên mình có chính sách là 1 đổi 1 cho các bạn. Nếu các bạn nhận hàng, khui hàng ra kiểm tra, hàng bị lỗi do sản xuất hoặc là bị hư, bị gãy do vận chuyển thì bên mình sẽ 1 đổi 1 cho các bạn. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ like, share và đăng ký kênh để theo dõi những video clip tiếp theo nha các bạn. Rồi, thân chào các bạn.